Chú cáo vàng, cậu thấy tớ giống người hay giống thần? À, sao lại gặp phải người già rồi chứ? 5-8 tuổi, tớ đang vội về nhà dưới ánh trăng. Nhưng không ngờ, trên đường, tớ nhìn thấy một chú cáo vàng đang nghỉ ngơi dưới ánh trăng khuyết. Tớ thường nghe người già kể, cáo vàng này thích hỏi người khác, cậu thấy tớ giống người hay giống thần? Dù cậu trả lời thế nào, cũng chẳng có kết cục tốt đẹp đâu. Họ chỉ bảo tớ đừng chọc vào cáo vàng, nhưng lại không nói phải trả lời ra sao. Lỡ nó nhảy tới hỏi tớ, thì tớ phải làm sao đây? Trong 2 giây rưỡi tớ đứng ngẩn người. Cáo vàng đã phát hiện ra tớ. Nhìn bộ lông vàng và đôi mắt xanh sáng quắc của nó, tớ sợ nó sẽ hỏi tớ về gió. Vì vậy, không đợi nó mở miệng, tớ quyết định hành động trước. Đầu óc tớ chợt nảy ra ý tưởng, tớ hét to, cáo vàng, cậu thấy tớ giống người hay giống thần? Sao lại gặp phải người già rồi chứ? Chắc chắn cáo vàng chưa bao giờ gặp người ra hỏi gió. Nhưng bây giờ tớ phải làm gì đây? Hê hê, tớ thấy cậu giống một thằng ngốc. Cuối cùng, cáo vàng giơ móng vuốt sắc nhọn ra và vồ thẳng vào tớ. Tớ lập tức lăn đùng ra ngất. Khi tỉnh dậy, tớ đã nằm trong bệnh viện. Mẹ ngồi bên cạnh, nước mắt lưng tròng. Con trai, con tỉnh rồi à? Con làm mẹ sợ quá. Tớ định nói với mẹ là tớ ổn, nhưng không ngờ vừa mở miệng, nước dãi chảy ra từ khóe miệng. Những lời định nói biến thành tiếng cười ngu. Bố bố bố. Đứa trẻ đã tỉnh rồi. Quan sát thêm chút nữa là có thể về nhà. Bác sĩ, con tôi thực sự không sao chứ? Sao nó cứ cười ngu vậy? Con bác mọi chỉ số đều bình thường. Không có vấn đề gì cả. Thằng nhóc chết tiệt. Mày giả bệnh để không phải đi học đúng không? Hê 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 hê. Bố bố bố. Dưới cơn mưa đạn pháo từ mẹ, nước mắt, nước mũi tớ tuôn đầy mặt. Quần còn nhỏ giọt chất lỏng không rõ nguồn gốc. Nhìn không giống giả bệnh chút nào. Mẹ thấy vậy, hoảng sợ ngã ngồi xuống đất khóc lớn. Đứa trẻ này chắc bị va chạm gì đó nửa đêm rồi. Hay là tìm bà Mã bà xem thử. Không lâu sau, bà Mã bà được mời đến nhà. Bà Mã bà, cuối cùng bà cũng đến rồi. Mau xem thử đứa trẻ này. Tiểu tử này, bị con cáo vàng có đạo hạnh mê hoặc rồi. Việc này khó xử lắm đây. Bà Mã bà, nhà tôi chỉ có mỗi thằng bé này. Xin bà nhất định phải cứu nó.